Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Tần Trần với Cơ Cô Nương trong trận chiến mãi không phân thắng bại vì hai người vô cùng ngang tài ngang sức. Nhưng sau một hồi, Tần Trần đã tung ra một đòn khiến cô ta ngã ra đất và bất động. Lúc này, mặt nạ của cô ta đã bị bay ra và Tần Trần đã nhìn thấy được dung mạo đó. So với U Thiên Tuyết mà nói thì không hề kém cạnh gì. Cơ Như Nguyệt thấy hắn nhìn vào cơ thể mình vô cùng tức giận và khó chịu, cô ta liền vận cửu ra bí thuật, trên trán xuất hiện một hư ảnh thanh kiếm tản ra một khí tức trấn áp xung quanh. Ngay lập tức, vô số kiếm khí trên người cô được bộc phát ra, thanh kiếm cổ trên tay như được hồi sinh hướng thẳng về phía Tần Trần. Trong khoảnh khắc này, Tần Trần phun ra một ngụm máu tươi, áo bào bị chém rách khiến hắn phải thi triển ngự kiếm thuật và nó cũng thi triển ra khiến áo bào của cô ta bị rách. Sau đó, Cơ Như Nguyệt lại quát lên một tiếng, đánh. Lời nói vừa dứt, cô ta lại tiếp tục những đòn công kích mạnh về Tần Trần. Lần này, cô ta sử dụng sức mạnh của Nguyệt Quang thần thể, hấp thu tinh hoa Nguyệt Quang vào trong cơ thể và ngưng tụ thành nghịch thiên. Tần Trần thấy thế, hắn nghĩ, cái cơ thể mô phỏng ấy có thể nói chuyện thật sao? Ta hoàn toàn không bị ảo giác, thậm chí cái cỗ khí tức mặt trăng kia sao lại trông quen đến thế? Sau đó, Tần Trần mới liền lên tiếng, ngươi không phải là cơ thể mô phỏng được không thượng kiếm đạo tạo ra à? Nhưng đòn tấn công của cô ta đã đánh tới Tần Trần khiến hắn bay ngược ra ngoài, lộ ra thân thể và vệt máu. Lúc này cô ta thấy được Tần Trần mở miệng nói. Cơ Cô Nương cũng thất kinh, nói ra lời giống hệt Tần Trần lúc nãy, ngươi không phải là cơ thể mô phỏng được không thượng kiếm đạo tạo ra à? Thấy thế, Tần Trần cũng đáp lại, ta hiểu lầm, cái này nhất định là hiểu lầm. Còn Cơ Như Nguyệt hét lên một tiếng, cô vội che đi thân thể mình, ngươi cho ta mặc quần áo vào. Lời nói vừa dứt, hai người mới vội lấy quần áo mặc. Tần Trần cười khổ và nói, cô nương, những cơ thể mô phỏng trước đây đều che mặt, cô cũng che mặt, tất cả đều là hiểu lầm, cho ta xin lỗi. Cơ Như Nguyệt sắc mặt khó chịu đáp lại rằng, nói hiểu lầm là đã đủ sao, ngươi đúng là vô hại, làm hoen ố sự trong sạch của ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Thấy thế, Tần Trần mới cau mày nói, cô nương đang nói gì thế, sao lại vu không ta làm mất đi sự trong sạch của cô? Cơ Như Nguyệt càng tức giận hơn, cô để lộ khuôn mặt và cơ thể, thậm chí còn cố tình cởi bỏ quần áo, lên tiếng, ngươi còn nói không có. Thấy cảnh tượng này, Tần Trần sắc mặt không vui, hắn liền đứng lên nói rõ, cô nương, sự tình trước đó thì Tần mỗ chỉ có thể nói xin lỗi, vì ta đã hiểu lầm cô gái là người được mô phỏng, mà cô cũng không nói tiếng nào, cứ như thế động thủ khiến ngày càng hiểu lầm hơn. Tiếp theo, hắn lấy ra một bình đan dược đưa cô ta và nói, đây là một bình phẩm đan dược cấp 7 chữa trị vết thương, cô nương có thể dùng nó, coi như là lời xin lỗi của ta. Nhưng cô ta lại cầm ném xuống đất rồi nói, ai mà thèm đan dược của ngươi? Thấy vậy, Tần Trần cũng lạnh lùng nói, cô nương nhất định phải nói Tần mỗ hại cô thì Tần mỗ cũng không còn cách nào, cô nương thích trách thì trách, nếu muốn đánh tiếp, Tần mỗ sẽ đánh. Nghe được lời này, cô ta cũng tức giận và lên tiếng, cái tên khốn kiếp này, hình như hắn đang bị thương nặng, với vết thương lớn như thế, ngươi còn là đối thủ của ta sao? Bắc Thiên Vực từ khi nào có người như vậy, sức hắn hoàn toàn ngang ngửa với ta. Hừ, ta để cho ngươi đi trước, đợi yêu kiếm truyền thừa xuất hiện, đến lúc đấy ta sẽ lấy mạng ngươi. Đến đây là hết tập 401 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.